Vâng, thưa các bạn, Thành Long Vlog xin tiếp tập 21 Sấm Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Kim. Và có thơ rằng: Việt Nam xuất hiện hạ ngương kỳ, thánh tổ lâm phàm hiệp ngũ chi. Ba tiếng sấm vang khai địa nguyệt, bảy nguồn thủy dựng tạo sơn kỳ. Rồng mây Phật hội phong thần mạng, sen nở long hoa hội quốc quy. Ớ hỡi lạc hồng nền bích ngọc, vững vàng chúa ẩn hạnh duyên tùy. Việt Nam là một xứ tùy vận mạng thiên cơ địa hậu, sinh được ở chỗ linh nguyệt thiên nhiên của tạo hóa. Thật là lành thay, quý thay, xứ Tân Tạo, nước Tân Tạo, dân Tân Tạo. Kỳ hương sẽ phản phất tại huyệt Kim Thành, khiến cho chúng sanh trên hoàn cầu sẽ được hưởng mùi hạnh phúc ngàn thu. Đất phù nghiêng vừa kết thành, tự nhiên các huyệt mạch được tích tụ khí nguyên thủy trời đất, khiến cho tất cả con người 95% nam phần Việt Nam xu hướng theo đường đạo hạnh. Vì sao? Bởi vì xứ Việt Nam là thánh địa tạo hóa đặc để nam phần Việt Nam đúng theo luật vũ trụ, để nhằm trụ cốt huyền diệu trái đất này. Thất sơn bảy núi xếp theo hình của huyệt tiên thiên trong thân thể con người, cho nên gọi là núi Bảo Sơn hay là Bửu Sơn cũng vậy. Trong bảy là số hóa sanh vô tận, vô cực, thái cực, lưỡng nghi, tứ tượng. 300 rồi biến ra 7 ngôi tư trời đất, đến 7 tầng vũ trụ. Hóa sanh sẽ lập nhất trong vô tận, chữ án của Ấn Độ. Trong số 7 ấy phần ra 2 giai đoạn. Thứ nhất, giai đầu tiên A Di là ngôi ấn dương của phân định. Đến lúc âm dương vừa yên, A Di vừa sáng tỏ, thì chính trong ngôi ấy đã có hiện ra tam thanh huyền hóa. Tam thanh đó là tam thanh nhất thể 1331. Tam thanh nhất thể biến hiệp với khí ngương, thủy biến thành cõi trời phụ. Nếu kể tam thanh là 3 thì 6 cộng 3 bằng 9. Còn kể về nhất thể thì 6 cộng 1 bằng 7. Ấy là những số huyền diệu bí mật thiên cơ. 1, 3, 7, 9 thành tam thanh. 3 là tứ diện, 4 là hình thức của một người ngồi thuyền đúng cách kiết già. Hiệp nhất trung ương là thức tánh rồi hừm hư. Thật là một sự bí mật của người tu hành đang tầm hiểu. Bởi vậy nước Việt Nam và một địa huyệt thật linh diệu vô cùng. Thất sơn bảy núi Dương và Cửu Long, 9 rồng âm sơn tiền điểm long mạch. Trong số 7 có hóa sanh, trong số 9 âm dương kết tụ hừm hư. Thật là không có xứ nào được như vậy. Toán theo khoa học địa lý thì nhờ có sự huyền diệu trên đây, xứ Việt Nam trở là một thánh địa, một nước chứa đầy dân tộc hiền hậu, thông minh và nhân đức. Như từ ngày ấy, bí mật của ngọn sông Cửu Long vừa lập
thành 7 huyệt chánh gốc. Đến nay gần 100 năm, các huyệt ấy khai mở và con người Việt Nam đã tiến lần đến con người huyền nhân thánh triết. Cứ theo khoa học địa lý mà xét, nước Việt Nam là một địa linh. Các huyệt vừa kết tụ trong vòng 100 năm nay. Ảnh hưởng của địa linh ấy đã phân nên một phong trào đạo hạnh tưng bừng chưa từng thấy. Phong trào đạo tiên hồi năm 1880, huyệt vừa kết tụ tại Sóc, Thất Sơn và Kỳ Vân. Có nhiều nhân vật đắc quả tiên ban như các vị Phật Thầy Cử Đa, ông Đảnh, Đạo Nội, Thầy Thiến, vân vân. Từ năm 1880 đến 1920 thì có phong trào Thiên Chơn giáo sang qua lan tràn khắp xứ. Kế đó một cuộc chấn hưng Phật giáo, người chót được sắc lệnh phổ thông. 3 năm, nhà sư Nguyễn Kim Muôn sắc lệnh. Đây là sắc lệnh của hội chư Phật, chứ không phải bằng cấp thầy chùa. Sứ mạng người có 3 năm với pháp môn tịnh độ mà thôi. Trong thời kỳ ấy, phần hết dân chúng miền Nam theo tịnh độ cư sĩ, tu hành nhiệt tâm. Sớm chiều trong các làng đều nghe tiếng chuông mõ. 3 năm sứ mạng của sư vừa dứt thì có hội thần linh học gây dựng đạo minh triết, rồi kế cao đài giáo tiếp theo. Bành tướng cơ quân, tam kỳ phổ độ làm rung động nhân tâm. Dân chúng tín ngưỡng theo hàng triệu như vậy, còn chưa kể các vị tu tiên như Tây Ninh có cô Ba, Nha Trang Phan Thiết có cô Tư Bề, Kỳ Vân có cô Cậu. Hiện nay vẫn còn linh diệu mỗi phái hàng ngàn đệ tử. Kế thấy cuộc chấn hưng Phật giáo ở tại Linh Sơn Tự, có cơ quan truyền bá bằng kinh sách. Ông Minh Trí lập ra nhánh lễ bái Lục Phương, Phật học chùa lớn tại Phú Định, chợ lớn, do ông Lâm Văn Hậu chủ trương, và các hội như Lưỡng Xuyên Phật giáo. Mùi chân lý của kinh Phật được đem ra học hội nhiệt thành. Chùa lớn nhất ở tại Huế, bên nữ cô Diệu Tịnh Thích Nữ lập chùa Từ Hòa, vận động phái nữ ra trường ni trùng Phật học. Ngồi Huế dìu dắt nữ tu trên đường sáng suốt. Kế Diệu Tịnh có Võ Phương Kiên, pháp danh Diệu Minh, mở các am vân tại Mỏ Cày, Bến Tre, truyền bá khắp huyện tinh thần và ân hoa quả. Cô dùng hoa quả trên 30 năm mà mập mạp mạnh khỏe như thường. Đến năm 1935, ông Bạch Liên tại Châu Đốc có lập chi nhánh Thông Thiên học do tận gốc bên Ấn Độ. Đồng thời ảnh hưởng Phật tiên hiệp nhất nổi lên. Vị cầm đầu giáo hội là ông Huỳnh Phú Sổ, bây giờ gọi là Đức Giáo chủ Hòa Hảo. Nhưng chúng ta xét rõ, không nước nào mới trong vương 100 năm mà nổi lên hơn cả chục phong trào đạo đức rất nhiệt thành. Thứ nhất, từ 50 năm nay, người Việt Nam
riêng Nam Phần hết lòng lo tu niệm. Ấy cũng là nhờ phần lớn của địa lý đất linh ở vào các vị tuyến địa cầu kết thành huyệt mạch cực kỳ huyền diệu và tinh thần đạo đức. Tác giả cho biết phần đất vừa Việt Nam đúng vào 12 huyệt sáng suốt, 6 huyệt chánh và 6 huyệt phụ, và huyệt trung ương là huyệt hội các huyệt, mà số 12 huyệt lại thuộc về tam điền huyệt. Cho nên khiến các hạng con người lần thứ hai xu hướng vào đường đạo hạnh hết. Các huyệt vừa kết tụ thì các giáo hội tôn giáo mọc lên như nấm. Nhân dân Phật trời vang lừng một cõi. Đến lúc cửa huyệt Kim Thành, Bích Ngọc, Lâm Huyền khai mở trong 3 tiếng ngũ lôi vang động, 7 nguồn thủy dựng trào lên, thì thánh nhân xuất hiện ra đời, đem mùi bác ái yêu thương nhân vật vô cùng tận mà giúp chúng ta vào đường hạnh phúc. Vì dân tộc Việt Nam, chúng ta không phải xem xét nước da là giống sanh sản lai người ngoại quốc, nhưng chúng ta có thể lấy nội dung tiến hóa theo chiều theo thiên cơ. Nhân vật ở địa cầu này đã đến thời kỳ biến chuyển lần thứ 3, lần thứ nhì bên Âu Châu sụp đất thành biển, và bây giờ có trên 1020 năm giống dân thứ 4 tiêu diệt, còn sống sót các dân phụ của giống dân thứ 5 trở lại sinh sản rải rác ở cõi trời, để ngày sau gầy tạo nên hoàn cảnh nhân tâm và nòi giống của giống dân thứ 6 ra đời. Hiện là giống dân Bích Ngọc, màu da trắng trong như ngọc bích, thông minh tiến hóa vô cùng, tự do dùng thân của tưởng trong danh lợi tánh mà không mắc chấp. Trước khi giống dân thứ 6 ra đời, phải có một phong trào hỗn loạn như khi xưa. Mỗi lần tạo lập nền tảng cho giống dân mới, thì giống dân cũ sắp tàn sự hỗn loạn tự nhiên phải có. Lịch sử hằng ghi chép những gương xưa, chúng ta thấy rõ kế trời tạo lập nền tảng cho giống dân mới, thì có thánh nhân ra đời dạy chúng sanh. Dân tộc Việt Nam thời cơ thiên định có rất nhiều linh hồn thông minh, tài trí, đức hạnh của các giống dân phụ. Thứ 5, chuyển kiếp làm con người, vì Nam Phần Việt Nam là nơi địa huyệt hạt với sự tiến hóa linh hồn ấy. Dầu rằng các linh hồn khắp nơi hội hiệp ở tại Nam Phần Việt Nam, nhưng chẳng qua là do luật trời biến động khiến luồng tứ âm xuyên tạc. Người âm thánh triết Lâm Phàm đã thâu các linh hồn ấy vào hàng đệ tử để cùng nhau tạo lập đài gương an lạc, đem hạnh phúc cho nhân sanh. Vì dân tộc Việt Nam quan hệ vô cùng đến sự tiến hóa trên địa cầu này, cho nên nguồn ân thánh triết hiện nay chứng quả Phật La Hán phải tùy theo thiên cơ mà chuyển biến vào dân Việt Nam, lập đời mới văn minh tuyệt điểm vật chất,
và tinh thần phối hiệp, rồi Ngài sẽ đắc quả La Hán vào cõi trời cực lạc. Tuy biết rằng nguồn âm xuất hiện là do tạo nền hạnh phúc ở Việt Nam, nhưng nghĩ còn giúp đỡ cho cả thế giới. Ngài sở dĩ giáng sinh ở Việt Nam là vì nơi đây hạt thiên cơ địa hậu, hoàn cảnh nhân tâm, nhưng nguồn âm là hạnh phúc chung cho nhân loại, giúp chúng sanh thoát khỏi dòng lao khổ. Hạnh phúc thay cho dân tộc Việt Nam. Hãy sửa soạn tâm hồn trong sạch, lạy mừng nguồn ân cứu thế, muôn đời mới có một. Đó là tất cả nguyên lý để tìm hiểu tại đâu nước Việt Nam sẽ là cõi đất trung ương, thời kỳ thượng ngương, và dân tộc Việt Nam được hữu phước dẫn đạo sâu này. Như Sấm Giảng đã từng cho biết, chúng ta đã biết qua đâu là huyệt Kim Thánh, là huyệt Bích Ngọc, đâu là Bảo Sơn, đâu là Bảo Giang. Thế thì bức màn huyền vi đã hé mở cho chúng ta khi đọc đến Sấm Trạng Trình với những câu thơ: Bắc hữu kim thành tráng, nam tại ngọc bích thành, hay là Bảo Giang thiên tự xuất, bất chiến tự nhiên thành, hay là Bảo Sơn thiên tự xuất, bất chiến tự nhiên thành. Vâng, xin thưa các bạn, thưa quý vị và các bạn, Thanh Long Vlog cũng có duyên nên tìm được quyển Sấm Trạng Trình sao lưu, bị ẩm ướt nên có nhiều văn từ chưa được trọn vẹn. Kính xin các bậc tiền bối cùng các chư tăng dung thứ lỗi. Nếu cao tăng nào có quyển chính của Sấm Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm, cho Thanh Long Vlog mượn. Đây là số điện thoại của Thanh Long Vlog: 038 4444 119. Tất cả là 22 tập, và đây là tập 21. Kế tiếp tập 22 là tập cuối. Những lý do tận thế đời sống vật chất hỗn loạn. Kết thúc video, Thanh Long Vlog xin một đăng ký rung chuông để xem hết 22 tập sao lưu của cụ Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm. Nếu có gì sai sót, xin tất cả các bạn, các chư tăng niệm tình dung thứ lỗi. Thanh Long Vlog xin chúc các cao tăng cùng các bạn sức khỏe, hạnh phúc và thành công. YouTuber Thanh Long Vlog xin đa tạ và xin cảm ơn.